Đố anh Phú cái cây này cây gì vậy? Cây này cái gì? Mình gọi nó là gì? Mình gọi nó là thường người ta nói cây cạo lông mặt, nhưng mà này mình mua gì mình cạo lông heo. Ai xin gì em cũng cho, xoài cũng cho, rồi bánh tráng nhiều cũng cho. Lỗ làm sao? Cho thêm bọc nữa rồi vậy. Kệ lỗ người ta ăn sao? Chào quý vị khán giả. Không biết mọi người nhìn ra đây là cây cầu gì không? Đây là cây cầu Bình Triệu. Ngày hôm nay thì Phú sẽ đi xuống dưới Thủ Đức. Nay trời cũng hanh hanh rồi. Đây, chúng ta sẽ quẹo qua đường Phạm Văn Đồng đi, sẽ thoáng hơn. Ôi ôi, tới công chuyện rồi. Mưa quá, mưa quá. Rồi, chúng ta tới ngã tư Tô Ngọc Vân, cứ Phạm Văn Đồng rồi đi thẳng. Rồi trái Tô Ngọc Vân. Tới đây có ngã ba là quẹo trái là đường Tô Ngọc Vân nha cả nhà. Ngộ vậy á. Ai đi thẳng là thành cái đường Thanh Hà. Quẹo trái như đây. Nói tiếp. Rồi tới luôn. Hi, xin chào quý vị khán giả. Gia Phú và Mèo rất vui được chào đón cô chú anh chị và tất cả các bạn đã đến với VM Food Travel. Mọi người thấy gì không? Đó là xe hơi. Không phải xe hơi của chủ quán. Thật ra cũng bất ngờ khi mà cái không gian với lại cái quầy bán nhìn rất là đơn giản, nhưng mà phải nói là ngày hôm nay là cái quy trình nó cực khủng và có xe hơi đem đi bán luôn. Đây, ngày hôm nay chúng ta sẽ đi thưởng thức bánh tráng trộn Nga Muội ở địa chỉ là 526 Tô Ngọc Vân, thành phố Thủ Đức. Ở đây sẽ có cái gì đặc biệt thì mời cả nhà chúng ta sẽ theo dõi cái quy trình để mà ra được một cái xe bánh tráng nhìn đơn giản nhưng mà không đơn giản như vậy. Giờ bán thì từ 6 giờ tối cho tới 10 giờ rưỡi đêm, nghỉ ngày rằm nha cả nhà. Rồi, mời cả nhà cùng xem, nhớ like, share và ấn nút subscribe. Cảm ơn cả nhà rất nhiều. Xin chào quý vị khán giả, đây là bạn Nga, là chủ quán ngày hôm nay. Thì hiện nay là Phú đang đứng ở nhà bạn, đang sơ chế và làm tất cả các nguyên liệu để bán trong ngày hôm nay. Nga ơi, hiện tại là bây giờ mình sẽ đang làm cái gì đầu tiên? Mình luộc da heo với lại luộc mỡ cho chín. Dạ. Luộc da heo, luộc mỡ. Bây giờ luộc xong rồi mình sẽ làm cái gì nữa? Luộc xong rồi mình sẽ rửa sơ lại và thái mỏng ra, xong rồi đem vô lò nướng. Dạ. Da heo rồi cả nhà. Là chỉ có da heo trong đây luôn đúng không? Hay là có mỡ luôn? Có mỡ với da heo chung á. Lát mình lọc cái mỡ đó luôn. Dạ đúng rồi. Luộc bao lâu thì là cái da mình nó vừa? Cái này Nga luộc được 20 phút rồi chứ chắc cũng sắp chín rồi đó. Dạ. Nè mình vớt mỡ ra trước. Miếng này mỡ không ha? Dạ đúng rồi. Ba rọi nạc mỡ. Vớt da. Dạ. Cái này là người ta giao tới là mình, là người ta đã lọc cho giùm mình á, hay mình tự lọc? Cái này mình tự lọc á anh, đem về tự làm hết, tự cạo lông, tự lọc mỡ, rồi tự thái nhỏ ra. Vớt ra xong rồi đem rửa sơ.
da lưng chứ không phải da bụng. Da lưng này ngon hơn da bụng, mắc, giá tiền mắc hơn. Hai da khác nhau Dạ, nữa hả? đúng rồi. Mới biết luôn. Mới biết. Da lưng Đó. hơn da bụng. Giờ ngay cả bề bánh tráng mà cũng công phu vậy. Lúc người ta giao là em đã rửa sạch với lại cạo lông sơ rồi. Giờ em rửa lại lần nữa, em thái mỡ ra, mỡ da ra da. Này là da lưng nè. Da lưng. Dạ. Da lưng. Đáng ngon. Cạo hết. Cái này mà quay full luôn rồi. Cái clip nó dài cỡ nào luôn. Là em làm trước rồi đó. Tính ra mình rửa cái nước này để mình cho nó trôi cái gì? Ba cái dạng giống như cái nhựa anh, nhựa mỡ heo với da heo nữa ra đó. Dạ. Cho qua luôn. Dạ. Mỡ ba rọi nha. Đây. Nãy em có làm sạch rồi, giờ em rửa sơ thôi. Những ba rọi này nó ít thịt quá ha. Đây. Đố anh Phú cái cây này cây gì vậy? Cây này cái gì? Cái này chế hả? Cái này mua. Mua hả? Nó bán gì luôn hả? Dạ đúng rồi, ra mấy cái tiệm mà hớt tóc đồ nó có bán. Mình gọi nó là gì? Mình gọi nó là thường người ta nói cây cạo lông mặt, nhưng mà này mình mua gì mình cạo lông heo. Cạo lông heo. Rồi. Rồi bây giờ em lựa miếng nào có lông đẹp đẹp mình cạo. Đây. Lông đẹp đẹp. Lông mà đẹp đẹp. Lông dài mà đẹp nữa đây, miếng này. Cạo. Là cái lúc sớm cũng lấy cái này cạo đúng không? Dạ đúng rồi, cái này cạo. 2-3 người cạo mới xong. Nhiều lắm. Giờ sẽ là công đoạn nga muội thái da heo và lạng mỡ nha mọi người. Mỡ này muội lạng để qua một bên, rồi lúc khan thắng sẽ thắng chung với cái mỡ ba rọi này nè. Mỗi ngày là mình phải làm bao nhiêu lần? Mỗi ngày làm 10 đến 15 kg. 15 kg da heo, mỡ heo. 10 đến 15 kg da heo riêng á. Mỡ dạ, mỡ là riêng nữa. Sắc miếng vừa ăn. Miếng nhỏ thôi, lúc chiên lên nó còn phồng nữa. Đây, bên đây nè. Đây, qua bên đây. Đó. Rồi mình lột. Rồi một lần nữa nè. Lần nữa đi, có luôn. Quay nhiều. Rồi, qua đây. Quá trời. Bây giờ muội sẽ đem mấy em này lên rồi sấy nè. Quá công phu. Rồi, đưa lên. Trong có mấy cái sẵn rồi kìa. Đó, giờ muội kéo ra mình coi luôn ha. Rồi, kéo cái có sẵn luôn. Đó. Wow. Mình thấy nó phân bổ đều nè, có cái khô, có cái chưa khô. Đúng rồi. Cái nếu mà cái chưa khô thì sao? Mình vẫn xài hay sao? Em chở đầu. Chở đầu. Cái này vô trong. Sấy trong bao lâu nha? 8 tiếng à. 8 tiếng. Dạ, đúng rồi. Lâu dữ vậy hả? 8 tiếng mà có nhiều khi mình dặn nhiệt nó thấp á, còn lâu hơn nữa. Còn cái này hao điện không? Để 8 tiếng. Cũng hao á. Rồi, mà cả nhà cùng xem coi khều da heo ra. Rồi. Em da heo. Đầu tư nguyên cái máy sấy. Máy đó mắc không nè?
Em mua 7 triệu. Trước là em phơi nắng á. Nhưng mà có bữa mưa không có kịp bán. Vậy mới đã. Mở nãy giờ mỗi tháng sắp được rồi nè. Đó, tháng tầm nửa tiếng là mở vàng với giòn. Nhiều bước quá nên không có lụm được cái bước nãy bỏ vô chảo cho mọi người từ lúc đầu. 10 kg mà tớp lại còn tầm khoảng 2 kg, 2 kg mấy. Đó, giòn thấu. Củ cây này chưa tự chế phải không nhỉ? Dạ nè. Ba nghe làm ở hàng đó, hàng cho cái cây chập bá. An toàn đúng không? Dạ đúng rồi, nóng nó văng dữ lắm. Trời vừa mở thích thôi thấy cũng béo rồi đó. Đó bụp bụp. Có tiếng bụp bụp không? Giờ mua múc một muỗng lên được không? Đó nổ được. Cái lần quay này sợ lắm. Ủa xong cái này rồi mình có phải làm gì nữa không? Rưới cái sốt đưa. Rưới sốt nữa. Mình thấy nó dính lại á. Em sẽ băm xỉa cho nó ra cho nó tơ ra. Rồi bây giờ muỗng chiên da heo nha. Cái này không phải là dầu mà là cái nước mỡ hồi nãy mình thắng mỡ rồi đó. Còn cái nước mỡ. Đứng hơi xa nha, để nghe không chảo. Vàng. Nguyễn chiên bánh phồng thơm. Phồng lên đầy chảo. Dương khá là phồng. Phát huy được cái đó đúng không? Cây cái cây. Mình đảo ha. Đây, chín rồi. Nhẽ đầu tiên nha. Bao hôi dầu luôn nha. Cái gì? Bao hôi dầu, không có hôi dầu, không hôi dầu. Da heo mới chiên luôn. Bà giống bán hàng online. Đây có bóc miếng nè. Rồi, Miếng này thử đi. Giòn rụm ngay tại chỗ. Để béo. Không thơm. Da heo này mọi người có thể ăn để đến 1 tuần cũng không có bị hôi dầu đâu nha. Da heo này muội có bán lẻ nữa, 25.000 một phần nằm trong cái túi zip nhỏ nhỏ vậy nè. Lát muội sẽ ra quán mình sẽ coi cái đó ha. Xem nha. Nhưng mà cái này em vẫn là mỗi ngày em đều làm mẻ mới hết đúng không? Dạ đúng rồi, mỗi ngày đều làm da heo tép mỡ mẻ mới hết. Quán muội là không có xài cái loại bánh tráng mà dài nhỏ, nhưng mà mua cái loại bánh tráng rìa này nè, dìm cắt ra. Dạ, ngồi cắt từng miếng vậy á. Cái này nó có khác với cái loại đó không? Hay là do cái loại kia nó dài? Rìa trộn không có ngon, rìa nó mỏng với lại ăn nó không có dẻo. Cái này mọi người cứ ăn thử đi, dẻo ngon đậm vị. Dạ. Này gọi bánh tráng gì? Này bánh tráng rìa, nhưng mà em mua bánh tráng rìa gì em tự cắt ra, cắt tay, cắt thủ công, làm thủ công hết. Cắt phòng tay luôn. Mấy ký bánh tráng là mỗi ngày cắt? Mỗi ngày cắt 2 bịch là 10 kg, 2 bịch bự á. Mua Long An hả hay sao? Dạ em mua ở giữa bánh tráng Củ Chi á. Củ Chi có cái gì? Vui quá, cả gia đình cùng làm bánh tráng. Đây là công đoạn lột trứng cút với lại gọt xoài. Xoài là trái nào trái nấy là bự chà bá luôn, thấy chưa? Rồi làm ăn cho mình quay đó. Keo ha, keo lắm luôn. Còn mình thấy bên Nga là xài dạng xoài nó xanh ha. Dạ. Xài chua lét. Cái hành này lát là mình làm mỡ hành hả? Hành này em lặt sẵn rồi,
rửa sạch rồi lát em làm mỡ hành. Với lại hành nướng nướng bánh tráng. À, bánh tráng nướng nữa. Dạ đúng rồi, quán bán nhiều món. Rồi này trứng cút. Cút đây. Này đó, lột sẵn. Đây là cái nước sốt cho tất cả loại luôn hả Nga? Đây là nước sốt cho da heo với tép mỡ. Lúc trước em có làm da gà nữa mà giờ cực quá làm không có nổi, bỏ món da gà. Ủa anh thấy có cái gì nó đang nổi đó là cái gì? Cái này là với tạo cái màu cho nó đẹp á, với nó óng ánh là cái ớt tương ớt Hàn Quốc. Tương ớt Hàn Quốc. Mùi thơm quá. Mắm đậm đà. Wow. Rồi cô bỏ đi cô. Đó là gì em chấm nha cô? Cái này là tỏi ớt. Tỏi với ớt. Tỏi tươi, ớt tươi. Dạ, trời con nhìn con tưởng ớt không. Có dễ cay hả cả nhà ơi. Không nha, coi vậy chứ mà cũng vừa ăn nè. Dạ. Cô làm cô cũng quen tay rồi, cũng canh liều lượng hết rồi. Thấy vậy chứ nó không có cay. Nó cũng cay chứ không phải không cay nha. Dạ. Nó cay mình ăn được. Nhìn hấp dẫn nha. Rồi, mời Nga giới thiệu. Da heo tép mỡ đã xong rồi nè, mình chiên xong rồi, giờ sẽ rưới tỏi lên nha. Rồi mỗi bên một ít, và đây là da heo nè. Tự nhiên mưa lớn quá cả nhà ơi. Tỏi xong rồi, bây giờ sẽ là nước sốt. Nước sốt cô đặt nha. Đây. Kẹo luôn ha. Siêu ngon. Mà nếu mà để ý thì ở đây bên đây tép mỡ của Nga Muội là cái miếng nó dài, nó không phải là miếng vuông vuông nhỏ, kiểu không phải hạt lựu ha. Rồi rưới lên luôn. Rồi rưới nha. Thơm quá. Rưới vừa phải không mới bị mặn đó. Đây mình có rưới luôn không? Nó vẫn còn nổ mà, những cái da heo. Bên đây là da heo. Nổ. Tắm sốt. Làm xong hết rồi đó, giờ bày ra bán. Coi như là đúng 6 giờ mình mới bán hay sao nha? Đúng 6 giờ em mới bán. Bán tới 22 giờ 30 là đóng cửa. Bữa nay coi như là bán sớm ha. Dạ, hôm nay em bán sớm. Đang trộn rồi. Hôm nay bán sớm có nổ đơn chút xíu. Đơn trên áo là mình bán qua 3 app hả? Grab như Shopee Food với Loship. Không, mà tên gì? Nga Muội luôn đúng không Nga? Nga Muội và Sinh Tố 2. Cái gì? Bánh tráng khoai xương Nga Muội 2. Bánh tráng khoai xương Nga Muội 2. Dạ. Giờ cho muối nha. Muối. Siêu cay. Rồi quá trời luôn. 5 phần là em cho hơi nhiều muối chút. Ớt. Dầu ớt. Mỡ hành. Cái nước sốt hồi nãy bạn Nga rưới cũng rất đặc biệt lắm cả nhà. Tỏi. Đang trộn thập cẩm đúng không? Dạ đúng rồi.
cẩm là sẽ có gì? Thập cẩm là sẽ có trứng cút với ruốc với đậu phộng muối và da heo. Ủa? Anh bỏ nhiều vô cho nó được, nó không có bị mềm bánh á, với nó dẻo. Ồ, cuốn đây 2 loại. Bơ Chậm đó ta. rau răm. Wow. 25 cent. Bây giờ chắc lấy anh một cái bánh tráng trộn thập cẩm. Là thập cẩm là nó không có tóp mỡ đúng không? Dạ đúng rồi. Cay không anh? Dạ, cay ít. Rồi một cái bánh tráng cuốn bơ Rồi. với 2 bánh tráng nướng. Rồi. Và mày uống sữa tươi trân châu đường đen hả? Rồi 2 ly sữa tươi trân châu đường đen. Có liền. Topping bỏ sao hả? Topping em bỏ lên mặt Ồ. cho nó không có bị mềm da heo với lại nhìn nó hấp dẫn. Có nhiều ấy. Bao nhiêu vậy? Bán đúng nha bà chủ. Cái này là 2 phần vô 1 hay là 1 phần vậy? Một phần em bán hồi đó giờ là vậy á, không thêm bớt, bán cho anh cũng bán vậy. Ồ, nhiều vậy? Nhiều quá vậy? 25.000 nhiều bánh tráng luôn hả? Ồ, cái này ăn thay cơm luôn được rồi. Ai xin gì em cũng cho, xoài cũng cho, rồi bánh tráng nhiều cũng cho. Lỗ làm sao? Cho thêm bọc nữa rồi bà chủ. Kệ lỗ người ta ăn rồi sao. Rồi đây là hộp 25. Đang quay đó là nói xin thì người ta quay đó tới người ta xin tới nha, phải cho nha. 25.000 đúng không? 15.000 cái đúng không nha? 15.000 cái. Có gì hả? Bơ, bắp nè, Bắp Mỹ. bắp xào rồi nha. Ở xào hả? Thịt Bắp. bằm, tép, bữa ít thôi, bao nhiêu nó mặn, hành, Phi. lá. Rồi Hình như là ở đây em không có xài phô mai hả? không, em không có xài phô mai, em bán cho khách bình dân á anh, bán 15.000, nhiều bán phô mai 20, khách nó ít ăn lắm nên em bán bánh tráng thập cẩm bình thường. Ủa, Có cái bánh chà tráng em nướng là xài bánh tráng gì vậy? Cái nó dày quá. em mua ở Củ Chi á nè. Tương nha, Là tương ớt với lại Tương mayonnaise ớt nữa thôi đúng không? mayonnaise, Đâu có chấm với sốt đặc biệt gì đâu hả? có súp me. Là để chấm á hả? Dạ đúng rồi, súp me nhà làm, chấm Đà luôn rồi. ngọt ngọt chua chua, Tưởng vậy rồi ăn thôi chứ. chấm sốt nữa mới ngon. Rồi, hoàn test nhân phẩm đã thất bại. Đây, sau những giờ làm việc vất vả cũng đã được tới giờ ăn. Mình làm một miếng nước 5 tính trước nha. Ngọt béo vừa phải. Menu ở đây có xiên que nữa, có ăn vặt, có cái món khác. Nếu mà mọi người đi đông á, thì ở đây sẽ có hơi nhược. Nếu mà ai mà ăn bánh tráng nướng thì nướng từng cái, không có nướng nhiều được cái được. Mà thấy nướng cũng lẹ. Rồi, nếu mà cả nhà là bánh tráng cuốn bơ 25.000 và bánh tráng thập cẩm cũng 25.000 luôn. Nó sẽ không có cái thập cẩm thì sẽ không có cái tóp mỡ. Hồi nãy Phú cũng không có gọi cái bánh tráng trộn da heo tóp mỡ luôn, tại vì cái trong đây nó đã có da heo rồi, thì Phú có xin miếng tóp mỡ đó ăn thử. Xin. Cái này không có bán riêng, bán lỗ. Bánh tráng nướng 15.000 cái, không có phô mai. Ok, Gia Phú xin mời quý vị khán giả của chú anh chị và tất cả các bạn chúng ta cùng thưởng thức bánh tráng trộn nga muội. Rồi, ăn đi trước.
Có cho cây kéo cắt luôn nè, mà cầm miếng cái vậy ăn không cái. Gọn. Cái này nó sẽ hơi thiếu vị ngọt. Hồi nãy là có cái này đúng không? Đây. Nghe. Nước sốt mèo. Dưới đó. Trời ơi. Từ bình tĩnh bạn ơi. Chảy rồi nè. Có sốt này vô ăn nó đỡ hơn chút xíu. Nga Muội cho nên phải tính cái đường để có thêm cái vị ngọt cho bánh tráng này. Thường mình ăn cái bánh tráng này cái gì thì sẽ giúp độ ngọt tăng. Gà rút. Cô bò đen. Có không? Có. Có nhớ có cô bò này. Cái nướng có khô bò không ta? Có. Cô bò dùng á. À như vậy á. Cái này nó hơi thiên về mặn chút xíu. Hơi cái nước á. Nè bạn nhán cuốn ở đây bạn Nga có bỏ thêm cái bánh tráng kia vô nữa để cuốn chung với nhau luôn. Mình ăn không miếng gì nha. Cái này xài keo á, chua. Cái mắm ăn ok, nhưng mà để cái món này á sao ta, thường Phước thấy ăn cái món bánh tráng cuốn này á, cái linh hồn nó như là cái mayonnaise, tức là xịt nhiều một tí ăn nó sẽ béo hơn. Mà miếng da heo. Đây, cái này có mayonnaise. Này nhìn có vẻ đậm đà nè. Chấm luôn không? Chấm miếng. Yeah. Nhiều mặn. Phải có cái mayonnaise này. Mà anh như để ý nãy hình như không có xịt trong bánh tráng đúng không ta? Hình như là không. Hình như là không á. Chắc là bạn phải nên xịt vô thêm miếng trong bánh tráng. Mỡ hành ngon. Còn cuối cùng là nó là đây, hủ tấp mỡ xinh. Xinh. Cái sốt này của Nga giống kho quẹt vậy á. Xốp dẻo dẻo. Vô. Đây miếng này có đầy đủ. Dẻo dẻo. Cắt miếng nữa. Muối mà thấy bút nhiều quá mà ăn không có mặn đâu. Thấy không? Có một điều nữa là nãy giờ mình ngang bánh tráng á, cũng thể thấy là ở đây không có khô bò đỏ, không có khô bò đen, cũng không có khô gà, chỉ có chà bông. Ở đây thì kêu chính là cái da heo giòn tốt, nhưng mà vẫn có một cái điểm đó là cái da heo nào vì có lẽ vì cái sốt nó giống như là kho quẹt, nó sẽ có hơi mặn nên mình thấy là trộn á không có rưới sốt để mà nhiều, cho nên là tùy miếng nó sẽ có thấm ít, miếng có thấm nhiều. Đó, thấy không? Rồi chấm miếng này. Với trứng cút. Nói chung á, tổng thể bánh tráng của Nga Muội đó cả nhà, tôi thấy nó sẽ thiên về muối, những cái gia topping da heo, những
những cái nguyên liệu làm rất là kỹ càng, mà ở trong các khâu trộn mình á, mọi thứ nó sẽ hơi thiếu một tí xíu đó, như bánh tráng cuốn hơi thiếu độ béo, bánh tráng trộn nó sẽ hơi thiếu một chút độ ngọt, thì đã được quán nó đã bù đắp bằng cái chén sốt me như vậy để chấm đó. Nhưng mà theo mình nó thì nó vẫn là có trong bánh tráng để trộn hơn, nó có vị hơn là chấm như vậy. Ok, cho vị ăn ok. Ok, xong ngày hôm nay rồi cả nhà ơi. Rồi, những ai ở khu vực gần với Tô Ngọc Vân có thích một địa điểm ăn vặt thì có thể ghé bánh tráng trộn Nga Muội ha. Thì như những gì nãy giờ Phú chia sẻ, Phú xin tổng quan lại hết. Gần như là ở đây là xài các gia vị là đều tự làm ở nhà, rất là sạch sẽ. Như mọi người có thấy là quán không hề sử dụng khô bò đen hay là khô gà hay là khô bò đỏ, mà chỉ da heo, ruốc này nọ. Nhưng vẫn tự chung thì có lẽ không biết là do hương vị ở đây là quen ăn như vậy hay như thế nào, nhưng mà theo Phú tôi thấy là nếu mà được thì Nga Muội cho nên là điều chỉnh để cho ra cái hương vị nó gọi là nó đa dạng cho mọi người khẩu vị hơn. Thì ở đây Phú thấy nãy giờ tổng là sẽ hơi thiếu vị ngọt. Xoài cũng vậy, xoài nếu mình dùng cái xoài keo nó hơi chín chín một tí, ăn nó ngọt ngọt thì nó sẽ dễ ăn hơn, hoặc là có thể thay bằng cái ruốc bỏ nhiều hơn để tăng cái độ ngọt hơn khi ăn, nó sẽ đỡ ngán hơn. Rồi, cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip từ nãy đến giờ ha. Đừng quên một món ăn ngon sẽ ngon hơn khi chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà ở những clip hấp dẫn kế tiếp.